Xin chào anh chị em đã quay trở lại với kênh Nhất Thế Giới, nơi mà lịch sử nghe thì căng, nhưng vào đây nghe xong chỉ muốn đứng dậy vỗ tay, hoặc khóc thầm đấy. Anh em biết không, có một đất nước nghèo đến mức phải cắt điện xoành xoạch, xăng thì phải chia theo giọt, đi siêu thị mua gà cũng phải, xếp hàng cả ngày. Nhưng nghịch lý thay, cái họ đem đi xuất khẩu nhiều nhất lại không phải dầu mỏ, không phải gạo, cũng chẳng phải quần áo made in China, mà là bác sĩ. Đúng rồi đấy, khi cả thế giới buông dầu, buông chip, buông điện thoại, thì Cuba lại buông con người có bằng cấp. Một đất nước nghèo đô la, nghèo vật chất, nhưng lại giàu văn hóa, giàu tinh thần, và đặc biệt giàu lễ hội. Người Cuba có hẳn triết lý sống, quẩy trước, khổ tính sau. Nghe buồn cười thế thôi, nhưng mà nói thật, Cuba chính là quốc gia nghịch lý nhất thế giới. Và cái nghịch lý đỉnh cao hơn nữa, họ bị Mỹ cấm vận suốt hơn 60 năm trời, nghèo nàn vì bị khóa kinh tế, nhưng lại đi khắp thế giới để cứu người, cứu cả những nước mà Mỹ từng gọi là bạn thân thiết luôn á. Và đến tận năm 2025 này, thay vì nới lỏng, lệnh cấm vận còn bị siết chặt hơn dưới thời ông Trump nhiệm kỳ 2. Thế mới cay chứ, một đất nước nhỏ xíu, nghèo rớt mùng tơi, mà lại khiến siêu cường số một thế giới phải dành cả nửa thế kỷ để ghét bỏ liên tục. Tại sao lại có nghịch lý lạ lùng như vậy? Ok, anh em ngồi xuống, nhấn nút đăng ký ngay kênh Nhất Thế Giới và cùng nhau đào sâu một trong những câu chuyện chính trị kỳ quặc nhưng cũng nhân văn bậc nhất trong lịch sử nhân loại này nhé. Mỹ cấm vận Cuba bắt nguồn từ đâu? Anh em biết không, cái drama Mỹ, Cuba này không phải tự nhiên mà có, mà bắt đầu từ cách mạng Cuba năm 1959 dưới thời Tổng thống Mỹ Dwight D. Eisenhower. Lúc đó, Fidel Castro cùng nhân dân Cuba lật kèo thành công, đá bay chế độ độc tài Batista, một bạn thân của Mỹ. Trước đó, Cuba gần như là sân sau của Mỹ, chỗ để các ông nhà giàu đi nghỉ dưỡng, mafia rửa tiền, và doanh nghiệp Mỹ thì kiểm soát từ mía đường đến ngân hàng. Nhưng khi Fidel Castro lên, ông quốc hữu hóa toàn bộ đất đai, ngân hàng, doanh nghiệp mà đa số thuộc về công ty Mỹ. Mỹ nghe xong chỉ muốn chửi thề, ơ kìa, ăn chơi của tao đâu hết rồi. Và từ đây bắt đầu chuỗi cà khịa lịch sử bằng cấm vận. Năm 1960, Mỹ tung chiêu đầu tiên, cắt nhập khẩu đường từ Cuba, mà Cuba lại là nước sống nhờ xuất khẩu đường. Đường của Cuba ngọt, nhưng mà quan hệ Mỹ-Cuba từ đây thì đắng nghét. Năm 1961, Mỹ huấn luyện lính lưu vong Cuba, cho đổ bộ vào vịnh con heo, Bay of Pigs, để lật Fidel Castro. Ai ngờ, kết quả thất bại nhục nhã. Cuba thắng tưng bừng, còn Mỹ thì quay độ luôn. Đến năm 1962, Mỹ tức quá, ban lệnh cấm vận toàn diện. Không chỉ không giao thương, mà còn chặn Cuba mua bán với các công ty có dính dáng đến Mỹ. Mà khoan, chuyện chưa dừng ở đó, cùng năm 1962 luôn, xảy ra khủng hoảng tên lửa Cuba. Liên Xô đem tên lửa hạt nhân đặt ngay Cuba, dí thẳng vào mặt Mỹ. Thế là Mỹ hoảng, hai bên suýt bấm nút chiến tranh hạt nhân. Từ đó, Mỹ càng căm Cuba tới tận xương tủy. Sau cú này, Mỹ coi Cuba như cái gai trong mắt. Cũng năm đó, Tổng thống John F. Kennedy ký Proclamation 3447 dựa trên đạo luật giao dịch với kẻ thù 1917, chính thức biến Cuba thành quốc gia bị cấm vận toàn diện. Điều này cấm hầu hết thương mại giữa hai nước, trừ một số trường hợp nhân đạo như thực phẩm và thuốc men đặc biệt. Đây là phản ứng sau khủng hoảng tên lửa Cuba, khi Liên Xô đặt tên lửa hạt nhân ở Cuba. Tổ chức các quốc gia châu Mỹ, OAS, cũng đình chỉ tư cách thành viên của Cuba dưới sức ép từ Mỹ. Mục tiêu ban đầu của lệnh cấm vận là lật đổ chính quyền Castro bằng cách gây áp lực kinh tế, buộc Cuba phải thay đổi chính sách hoặc sụp đổ. Nhưng kết quả thì anh em biết rồi đấy, Cuba không sụp, mà quay sang ôm chặt Liên Xô để sống sót. Các đời Tổng thống Mỹ về sau, từ Kennedy, Johnson, Reagan, Bush, Clinton cho tới Trump, ai cũng tiếp tục duy trì hoặc siết thêm. Sau sự sụp đổ của Liên Xô năm 1991, Cuba rơi vào thời kỳ đặc biệt với khủng hoảng kinh tế nghiêm trọng. Năm 1992, đạo luật Torricelli cấm tàu bè ghé Cuba nếu muốn vào Mỹ. Năm 1996, đạo luật Helms-Burton cho phép Mỹ kiện công ty nước ngoài sử dụng tài sản từng thuộc Mỹ ở Cuba. Từ đây, lệnh cấm vận biến thành luật chứ không chỉ phụ thuộc Tổng thống.
Có lúc dưới thời Obama, từ năm 2014 đến 2016, tưởng đâu hòa giải, khi quan hệ được bình thường hóa, mở lại đại sứ quán, dân Cuba bắt đầu được xài iPhone. Starbucks rục rịch tính vô Havana, nhưng năm 2017, lên một cái là lại siết gắt, thậm chí năm 2021, liệt Cuba vào danh sách tài trợ khủng bố. Đến năm 2025, dưới thời Trump thứ hai, lệnh cấm vận được tăng cường qua NSBM5, thêm nhiều khách sạn và thực thể Cuba vào danh sách hạn chế và đảo ngược các nới lỏng của Biden như hỗ trợ doanh nghiệp tư nhân. Đến tháng 7 năm 2025, dưới ảnh hưởng của chính sách mới, có thể liên quan đến Trump hoặc các thay đổi chính trị, Mỹ còn ký bản ghi nhớ an ninh quốc gia, mở rộng trừng phạt, tăng rủi ro trừng phạt thứ cấp đối với tàu bè và cảng Cuba. Tổng thiệt hại ra sao? Liên Hợp Quốc ước tính Cuba mất hơn 130 tỷ USD, mỗi năm thất thoát 4 đến 5 tỷ USD vì không thể giao thương tự do. Tóm lại, cấm vận Cuba không phải vì Cuba nghèo hay không dân chủ, mà chủ yếu vì Cuba dám đá Mỹ ra khỏi sân sau, dám chơi với Liên Xô, dựng cả căn cứ tên lửa dí vô mặt Mỹ. Và quan trọng nhất, Cuba là một cái gai chính trị, một nước nhỏ xíu nhưng lại đứng ngang hàng cà khịa với siêu cường số 1 thế giới. Nghịch lý là Mỹ cấm vận để làm Cuba nghèo đi, hy vọng dân nổi loạn lật đổ Fidel Castro. Nhưng sau hơn 60 năm, dân Cuba vẫn nghèo thật, vẫn khổ thật, nhưng chế độ thì vẫn sống khỏe, lại còn thành huyền thoại chống Mỹ. Lệnh cấm vận không đạt được mục tiêu chính trị ban đầu nhưng đã gây thiệt hại kinh tế khổng lồ cho Cuba, trong khi chi phí cho Mỹ tương đối thấp. Người Mỹ có thể làm Coca-Cola, McDonald's, Netflix phủ khắp thế giới. Nhưng duy nhất có một nơi trên trái đất không có McDonald's, không có Coca, đó chính là Cuba. Chương trình xuất khẩu bác sĩ của Cuba. Anh em nghe mà coi, một đất nước nghèo đến mức điện thì cúp xoành xoạch, xăng thì tính từng giọt, vật tư y tế thì thiếu thốn. Ấy vậy mà Cuba lại trở thành ông hoàng bác sĩ quốc tế. Nghe nó sai không? Nhưng mà đúng đấy. Từ thời Fidel Castro, Cuba đã chơi một câu nghe nghèo mà sang. Dù nghèo tiền, nhưng không nghèo tri thức. Vậy là thay vì cắm đầu đi khai thác dầu, đào vàng hay xuất khẩu chuối, Cuba lại chọn đầu tư cực mạnh vào giáo dục và y tế. Và thế là từ những năm 1960, chương trình gọi là y tế quốc tế, Medical Internationalism, ra đời. Ban đầu thì là giúp đỡ anh em cùng khổ, sau này thì còn là cách để Cuba kiếm ngoại tệ bù vào cái lỗ to tổ bố do Mỹ cấm vận. Nhưng mà hiệu quả thì khỏi bàn. Cuba có khoảng 90.000 bác sĩ, tỷ lệ cao nhất thế giới, trung bình cứ 100 dân thì có một bác sĩ. Mỹ nghe chắc cũng quê. Tính đến nay, hơn 600.000 nhân viên y tế Cuba đã phục vụ ở hơn 160 quốc gia. Nghe như Cuba mở chi nhánh bệnh viện quốc tế toàn cầu vậy. Đến năm 2020, đâu đó 28.000 đến 30.000 bác sĩ Cuba đang tản ra khắp 60-67 quốc gia. Đến năm 2025 thì có giảm vì lệnh cấm vận mới của Mỹ, nhưng vẫn còn hàng chục nghìn người. Anh em thấy ghê chưa? Người ta xuất khẩu dầu, vàng, kim cương, Cuba thì xuất khẩu trái tim và y đức. Thậm chí sinh viên quốc tế học ngành y ở Havana còn được miễn phí học phí, bao cả học bổng. Và đây mới là cú nghịch lý vũ trụ, Cuba biến bác sĩ thành vũ khí ngoại giao. Khi có động đất ở Haiti, bác sĩ Cuba có mặt đầu tiên. Khi Ebola bùng nổ ở Tây Phi, bác sĩ Cuba bay qua, mặc đồ bảo hộ chui thẳng vô tâm dịch. Còn Covid-19 thì sao? Trong khi nhiều nước lo cứu mình còn chưa xong, Cuba vẫn gửi đội ngũ y tế đến Ý Tây Ban Nha, Nam Mỹ và châu Phi để hỗ trợ. Người ta gọi đó là đội quân áo trắng, đi đâu cũng cứu người, bất kể màu da, chính trị hay tôn giáo. Nói thiệt, nếu mà thế giới có cuộc thi quốc gia nghèo nhưng chịu chơi nhất, chắc Cuba vác cúp về nhà luôn. Vừa bị Mỹ siết cổ 60 năm, vừa thiếu thốn đủ đường, mà vẫn cho đi. Wow! Nghịch lý, tại sao cứu người nhưng vẫn bị cấm vận? Rồi, nghe nghịch lý đây nè anh em. Cuba xuất khẩu bác sĩ đi khắp thế giới cứu người như siêu nhân mặc áo blue trắng. Nhưng chính cái siêu năng lực này lại là nguồn kiếm ngoại tệ lớn nhất của họ. Số liệu cho thấy, năm 2006, chương trình này mang về 2,3 tỷ USD,
chiếm 28% tổng xuất khẩu. Năm 2018, tăng lên 6,4 tỷ USD. Năm 2022, dù bị siết, vẫn 4,9 tỷ USD. Mà Cuba thì đâu có tự do như gió trời cho mấy ông bác sĩ này. Chính phủ giữ lại 70-95% lương do nước chủ nhà trả, còn bác sĩ nhận phần ít ỏi còn lại. Hộ chiếu thì bị giữ, đi đâu cũng có người kè kè giám sát. Ai bỏ trốn, xin lỗi, bị gắn mác phản bội, cấm về nước ít nhất 8 năm. Thế là Mỹ cáo buộc Cuba, nào là xuất khẩu bác sĩ để kiếm ngoại tệ, ép buộc y sĩ đi làm như lao động cưỡng bức, nào là buôn người trá hình, thậm chí ép bác sĩ can thiệp chính trị ở mấy nước như Venezuela. Human Rights Watch, New York Times cũng từng phơi bày một loạt vụ lùm xùm. Hậu quả là sao? Mỹ không những không công nhận, mà còn siết cấm vận nặng hơn. Mua thuốc, mua thiết bị y tế của Cuba giờ khó như đi xin visa Mỹ vậy. Năm 2025, Mỹ thậm chí trừng phạt quan chức ở Brazil, Trung Mỹ, rồi điều tra qua OAS, hạn chế visa với cả những quốc gia dám hợp tác với Cuba. Trong khi đó, Cuba cãi cực gắt, đây là nhân đạo chứ không phải buôn người. Họ khẳng định chương trình tự nguyện giúp hàng triệu người sống sót, còn Mỹ thì chỉ đang lấy cớ chính trị để bóp nghẹt Cuba thêm thôi. Liên Hợp Quốc năm 2023 cũng từng ghi nhận có vấn đề thật, nhưng không thể coi là cưỡng bức. Vấn đề là, ngay trong đại dịch Covid, bác sĩ Cuba vẫn bay qua Ý, châu Phi, Nam Mỹ cứu người. Nhưng ở quê nhà, dân Cuba xếp hàng dài cả ngày chỉ để mua aspirin hay kháng sinh. Bệnh viện thiếu máy móc, thuốc men, chỉ có 30% thuốc thiết yếu là sẵn có. Một nghịch lý cay đắng, cứu thế giới, nhưng không đủ thuốc để cứu chính dân mình. Và đó, anh em thấy chưa? Một đất nước nghèo nàn, bị cấm vận hơn 60 năm, vật chất thiếu thốn, nhưng vẫn trở thành bác sĩ của thế giới. Trong khi mấy ông nước giàu thì lo tranh giành vaccine, khóa kho thuốc cho riêng mình. Cuba đã dạy cả thế giới một bài học, tinh thần nhân đạo đôi khi mạnh hơn chính trị và kinh tế. Nhưng cũng không tránh khỏi nghịch lý, cứu thiên hạ thì được tung hô, còn dân nhà thì vẫn xếp hàng mua thuốc giảm đau. Anh em nghĩ sao? Đây là tinh thần nhân đạo thật sự, hay là một phi vụ chính trị trá hình? Bình luận bên dưới cho tôi biết nhé, tôi hóng lắm luôn á. Cuba không bao giờ một mình, bạn bè quốc tế đứng cạnh. Người ta thường nói, trong hoạn nạn mới biết ai thực sự là bạn, và Cuba chính là minh chứng sống. Bị Mỹ cấm vận hơn 60 năm, tưởng đâu sẽ bị cô lập, bị bóp nghẹt, nhưng không. Cuba chưa bao giờ một mình, Cuba không cô lập. Họ có những người bạn lớn, từ Nga, Trung Quốc, Việt Nam, cho đến cả Mỹ Latin và châu Phi, những nơi mà Cuba từng chìa tay giúp đỡ. Một, Liên Hợp Quốc, cả thế giới đứng về phía Cuba. Năm nào cũng vậy, tại Đại hội đồng Liên Hợp Quốc, gần như toàn bộ thế giới bỏ phiếu phản đối lệnh cấm vận của Mỹ với Cuba. Kết quả hầu như tuyệt đối, hơn 190 nước ủng hộ Cuba, chỉ có Mỹ và một hai ông bạn thân là bỏ phiếu chống. Năm 2023, 187 nước ủng hộ Cuba, chỉ Mỹ và Israel chống lại. Họ gọi cấm vận là bất công, gây thiệt hại 4,87 tỷ USD mỗi năm. Nghĩa là, cả thế giới coi lệnh cấm vận này là vô lý và phi nhân đạo. Hai, Nga, người anh em cũ trở lại. Sau khi Liên Xô sụp đổ, Cuba từng chao đảo, quan hệ có lúc chững lại, nhưng gần đây, Nga quay lại giúp Cuba, mang theo dầu mỏ, lúa mì, viện trợ y tế. Năm 2023, Nga còn ký hợp tác lớn với Cuba để chia lửa cấm vận Mỹ. Cùng năm, Nga cung cấp dầu mỏ, viện trợ quân sự và xóa nợ 38 tỷ USD. Họ ký thêm nhiều hợp tác lớn, từ năng lượng đến quân sự. Thậm chí, mở lại tuyến bay Moscow, Havana để du khách Nga đến thẳng Cuba, bất chấp trừng phạt. Ba, Trung Quốc, đồng minh chiến lược. Nếu Nga là bạn cũ, thì Trung Quốc chính là đối tác thương mại lớn nhất của Cuba hiện tại. Năm 2023, thương mại song phương đạt gần 2 tỷ USD, bất chấp cấm vận. Trung Quốc xuất khẩu máy móc, thiết bị viễn thông, ô tô điện và nhập khẩu đường mía, niken, dược phẩm từ Cuba.
Bắc Kinh từng viện trợ hàng triệu liều vaccine, thiết bị y tế và tín dụng ưu đãi trong thời Covid-19. Các tập đoàn Trung Quốc đầu tư vào năng lượng tái tạo, viễn thông, hạ tầng cảng biển và 5G ở Cuba. Tháng 12 năm 2022, Chủ tịch Cuba Miguel Díaz-Canel được Tập Cận Bình đón tiếp cấp nhà nước ở Bắc Kinh và Trung Quốc cam kết hỗ trợ tái cơ cấu nợ, viện trợ nhân đạo và tăng cường đầu tư. Thực tế, Trung Quốc hiện là phao cứu sinh quan trọng nhất của Cuba trong thương mại quốc tế. Bốn, Việt Nam, người bạn huyền thoại. Nhưng nhắc đến bạn bè của Cuba, không thể thiếu Việt Nam. Năm 1973, giữa khói lửa chiến tranh, Fidel Castro là nguyên thủ nước ngoài đầu tiên đặt chân đến vùng giải phóng miền Nam Việt Nam khi chiến tranh chưa kết thúc. Ông đã nói câu để đời: vì Việt Nam, Cuba sẵn sàng hiến dâng cả máu của mình. Trong những năm tháng khó khăn, Cuba gửi gạo thuốc men và đào tạo hàng trăm sinh viên Việt Nam. Ngược lại, khi Cuba thiếu lương thực, Việt Nam gửi gạo. Khi thế giới khốn đốn vì Covid-19, Cuba gửi bác sĩ và vaccine sang hỗ trợ Việt Nam. Đây không chỉ là tình bạn, mà là tình anh em máu thịt, khó có mối quan hệ ngoại giao nào sánh bằng. 5. Mỹ Latin và châu Phi, những người bạn tri ân. Ở Mỹ Latin, Cuba là thầy thuốc chung của cả khu vực. Hàng ngàn bác sĩ Cuba đã cứu sống biết bao mạng người. Và khi Cuba cần, họ gửi ngược lại lương thực, xăng dầu, ngoại tệ để giúp Havana trụ vững. Ở châu Phi, từ những năm tháng chiến đấu chống thực dân cho tới dịch Ebola, Cuba luôn có mặt. Đó là lý do hôm nay, Angola, Algeria, Nam Phi vẫn coi Cuba như anh em, đến giờ họ vẫn dành sự kính trọng đặc biệt cho Cuba. Và bạn có biết, ngay cả Ý, một quốc gia châu Âu giàu có, cũng từng phải cầu cứu bác sĩ Cuba trong đại dịch Covid-19. Một hình ảnh khiến cả thế giới xúc động. Cho nên, Mỹ có thể mạnh, Mỹ có thể bao vây, nhưng Mỹ không thể cô lập Cuba hoàn toàn. Bởi Cuba có ít tiền, nhưng có tình người, và chính tình người ấy đã trở thành quyền lực mềm mạnh nhất cả thế giới nể phục và sẵn sàng chìa tay giúp đỡ. Cấm vận có thể làm Cuba nghèo vật chất, nhưng không bao giờ làm Cuba nghèo bạn bè. Một quốc gia nhỏ bé, nhưng có những người bạn lớn sẵn sàng sát cánh, có sự ủng hộ mà không siêu cường nào sánh được. Và đôi khi, được yêu mến, được tôn trọng trên toàn cầu, còn giàu hơn bất kỳ kho vàng, kho dầu nào. Đó là sức mạnh khiến Mỹ dù hùng mạnh đến đâu, cũng không thể quật ngã Cuba. Bài học cho Việt Nam từ câu chuyện Cuba. Có người sẽ hỏi, ủa, Cuba xa tận trời Tây, liên quan gì đến Việt Nam mà phải học? Nghe thì có vẻ xa, nhưng nếu nhìn kỹ, sẽ thấy nhiều thứ đáng để suy ngẫm. 1. Tinh thần và niềm tin quan trọng hơn vật chất. Cuba nghèo điện, nghèo xăng, nghèo đô la, nhưng tuyệt nhiên không bao giờ nghèo tinh thần. Chính sự lạc quan, văn hóa quẩy trước lo sau để giúp họ tồn tại qua 60 năm cấm vận. Bài học cho Việt Nam, dù khó khăn cỡ nào, chính tinh thần dân tộc, niềm tin và sự lạc quan mới là lá chắn thép đưa chúng ta đi qua chiến tranh, thiên tai hay đại dịch. 2. Quyền lực mềm đôi khi mạnh hơn cả súng đạn. Cuba không có bom hạt nhân, không có GDP khổng lồ, nhưng họ có đội quân áo trắng, bác sĩ. Đội quân áo trắng đi khắp hành tinh, cứu người không phân biệt màu da hay chính trị. Bằng việc cứu người, Cuba xây dựng hình ảnh quốc gia nhân đạo, được toàn cầu kính nể. Việt Nam hoàn toàn có thể học cách này, xuất khẩu trí tuệ, giáo dục, văn hóa, đôi khi còn đáng giá hơn cả xuất khẩu dầu, thép hay gạo. 3. Bạn bè quốc tế là tài sản vô giá. Nếu Cuba chỉ đứng một mình, có lẽ Cuba đã gục ngã từ lâu. Nhưng nhờ có bạn bè, họ vẫn trụ vững suốt 60 năm. Việt Nam cũng từng vậy, có sự ủng hộ quốc tế trong kháng chiến, và giờ cũng cần mở rộng bạn bè để bảo vệ lợi ích quốc gia. Bài học, ngoại giao nhân văn chính là sức mạnh sống còn. 4. Không quốc gia nào là cường quốc cô đơn mãi mãi. Mỹ mạnh thật đấy, dù mạnh cỡ nào,
nhưng lệnh cấm vận lại bị gần như cả thế giới phản đối. Sức mạnh tuyệt đối không nằm ở bắt người ta sợ, mà ở khiến người ta tôn trọng. Việt Nam trong hành trình phát triển cũng phải chọn, muốn người ta sợ mình, hay muốn người ta tôn trọng mình. Cuba dạy ta một chân lý: một quốc gia có thể nghèo tài nguyên, nhưng nếu giàu tình người, giàu văn hóa và giàu bạn bè quốc tế, thì sẽ không bao giờ bị đánh gục. Biết đâu, đó cũng là con đường để Việt Nam vươn lên, không chỉ bằng kinh tế, mà còn bằng trái tim và trí tuệ. Cuba, một quốc gia đầy nghịch lý, nhưng lại để lại cho thế giới một bài học thấm thía. Trong một thế giới mà tiền bạc và quyền lực thường quyết định tất cả, Cuba nhắc nhở chúng ta rằng cái mạnh nhất, cái giúp một dân tộc đứng vững, không phải vàng, không phải dầu mỏ, mà là trái tim và sự đoàn kết. Cuba nghèo vì cấm vận, nhưng vẫn hào phóng gửi bác sĩ đi khắp thế giới. Trong khi Mỹ nói là vì nhân quyền, nhưng lại để hàng triệu người Cuba phải chịu khổ vì thiếu thuốc, thiếu lương thực. Thành ra, dân thường là người chịu trận, còn giới lãnh đạo thì vẫn ngồi ghế, đọc diễn văn đều đều. Thế giới thì chia hai luồng ý kiến. Có người gọi Cuba là thiên thần áo trắng, biểu tượng của nhân đạo. Có người lại bảo Cuba đang kinh doanh trên lưng bác sĩ. Vậy rốt cuộc, Cuba là người hùng nhân đạo, hay chỉ là nạn nhân của chính trị toàn cầu? Anh em nghĩ sao? Việt Nam có nên học Cuba ở điểm nào không? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận nhé! Và đừng quên like, share, subscribe để ủng hộ kênh Nhất Thế Giới, cũng như cùng nhau bóc trần những nghịch lý khó đỡ khắp hành tinh trong các video tiếp theo nhé! Video hôm nay đến đây là kết thúc. Xin chào và hẹn gặp lại anh chị em trong các chủ đề hấp dẫn tiếp theo. Bye!